Đây là những cái điều mà chúng ta có thể nhìn thấy từ lịch sử giao dịch của một cái bạn trader rất là trẻ, 24 tuổi, 25 tuổi, bạn kiếm được 10 triệu đô trong khoảng thời gian rất là ngắn. Chào mừng các bạn quay trở lại với Em Invest, mình là Minh. Và ở trong video này chúng ta sẽ phân tích thử một cái tài khoản của một trader kiếm được 10 triệu đô trong vòng 5 năm. Thì những cái thông số trong cái tài khoản đấy mình chắc chắn sẽ khiến cho các bạn bất ngờ. Bởi vì cái kết quả của các cái bạn ý nó sẽ không giống với những cái gì mà chúng ta đang suy nghĩ về tỷ lệ RR, về tỷ lệ win rate, về cái việc các bạn gồng lệnh, về tất cả những cái sự may mắn. Bởi vì tất cả những cái lý thuyết mà như ở trong thời điểm hiện tại mình thấy ở Việt Nam và có rất là nhiều bạn đang có một cái tư duy và có một cái suy nghĩ, đấy chính là về trading thì phải có một cái tỷ lệ RR cao. Các bạn hướng tới tỷ lệ RR 5R, 10R, thậm chí có những bạn là 20R. Một tháng ra vào rất là ít lệnh. Có những bạn thì hướng tới những cái tỷ lệ win rate nó phải 70, 80, thậm chí 90. Và có những người đi tìm những chén thánh đến 100%. Liệu rằng ở trong những cái người mà người ta có những cái thành quả nhất định thì kết quả người ta nó sẽ như thế nào? Hoặc chỉ đơn giản như là có những cái bạn nghĩ là ở trong cái thị trường này trade thì không có ai có lợi nhuận và không có ai có được cái kết quả tốt ở trong thị trường này. Vậy thì thực tế với những cái người ta đã có kinh nghiệm và người ta có cái bằng chứng thì nó sẽ như thế nào? Và trước khi chúng ta tiếp tục cái nội dung của video chúng ta ngày hôm nay, nếu các bạn là những trader mới ở trên thị trường, các bạn đang cần tìm một nơi để các bạn cập nhật thêm những tin tức, những cái tín hiệu về thị trường vàng, thị trường Bitcoin và những cái cặp chỉ số ví dụ US 30, các để tham gia ở trong nhóm Em Invest Private cùng với mình. Đây là một nhóm hoàn toàn miễn phí và để tham gia thì các bạn thể vào trong cái phần mô tả dưới bất cứ cái video nào của mình. Bạn bấm vào cái phần form đăng ký nhóm hỗ trợ trader mới miễn phí. Hoặc có thể nhắn tin cho mình qua số Zalo vào 0969 156969. Bên cạnh đó, nếu các bạn quan tâm về những khóa học của mình về phân tích trade vàng cũng như là các loại tiền tệ thì có thể bấm vào cái đường link là eminvest.vn/online. Và những cái thông tin khác về những người bạn của mình, ví dụ như là app tổng hợp tín hiệu về vàng, dầu US 30, các bạn thể tham khảo và tìm thấy được ở dưới cái phần mô tả. Và để tiếp tục thì chúng ta sẽ đi đến những cái nội dung chính của video cho ngày hôm nay. Và ở trong cái video này, cái nhân vật chính đấy chính là bạn có cái tên đấy là Jack Kellogg. Và cái bạn này có một cái video mà nếu các bạn xem trên YouTube, đấy chính là 24 tuổi kiếm 10 triệu đô la và có một cuộc phỏng vấn với cái bạn này trên kênh Investor Underground. Nếu bạn xem thì bạn thể xem lại ở trên kênh này về cái nội dung, và đây chính là cái nhân vật chính của trong cái câu chuyện của chúng ta ngày hôm nay. Và bạn ấy có một cái kênh ở trên Twitter tên là Jack Kellogg, và đây là cái kết quả của bạn ấy có đăng lên. Khi mà các bạn đọc những cái lời tâm sự của bạn ấy, mình thấy chúng ta đừng nhìn vào con số trước mà chúng ta hãy nhìn vào những cái dòng comment của bạn ấy. Khi mà tôi bắt đầu hành trình của bạn, khi bạn ấy bắt đầu hành trình của bạn ấy vào năm 2017 thì tất cả cái điều bạn ấy muốn là kiếm được 1 triệu đô trước khi bước vào tuổi 25. Nhưng mà thật không thể tin được thì bạn đã làm được gấp 10 lần cái con số đấy và mất cái khoảng thời gian nó ít hơn tương đối là nhiều. Và bạn ấy sẽ dừng lại một chút để xem lại những cái gì đã diễn ra và tận hưởng những cái kết quả bạn ấy đã đạt được. Và ở trong cái hình này thì các bạn sẽ nhìn thấy đấy chính là cái hành trình của bạn ấy từ những cái năm từ trước đó đến 2019 thì gần như kết quả của bạn ấy vẫn là con số 0. Và sau đấy 2020, 2021 và 2022 thì cái net profit các bạn đã lên đến con số là 10 triệu đô la Mỹ. Và bạn ấy trong khoảng thời gian đấy thực hiện là 4.274 cái lệnh giao dịch. Cái tỷ lệ chiến thắng của bạn thực ra chỉ có 62,1%, tức là chỉ hơn 50% một chút. Và cái lệnh của bạn ấy thua đến 1.620 lệnh. Thực sự đây là một cái kết quả mà mình nghĩ là các bạn sẽ sốc. Mình nghĩ là như vậy, bởi vì nó khác quá là nhiều so với những gì chúng ta tưởng tượng, khác với quá nhiều những gì chúng ta kỳ vọng. Và đây là con số cụ thể các bạn, và lát nữa chúng ta sẽ có một cái bài phân tích và chúng ta sẽ nhìn nhận định cụ thể vào những con số này. Thì đây các bạn sẽ thấy này, những cái lệnh profit net là 10 triệu, và lát nữa chúng ta sẽ cùng phân tích những cái con số này xem nó như thế nào nhé. Và cái bài phân tích về những cái lệnh này thì mình sẽ tham khảo từ trên một cái bài viết của một cái cộng đồng rất là nổi tiếng và nó mới được đăng lên trong khoảng thời gian gần đây. Thì ở đây mình sẽ điểm lại những cái tin chính cho các bạn để các bạn dễ hình dung và các bạn sẽ dễ theo dõi. Đầu tiên mình nghĩ là chúng ta sẽ nhìn về cái phần tỷ lệ thắng thua, tức là cái win rate của cái bạn này. Thì bạn này có win rate là 62,1% với 2.654 lệnh thắng, 1.620 lệnh thua.
Và cái lợi nhuận trung bình cho một cái lệnh mang lại là khoảng 5.500 đô. Và điều này có nghĩa là để kiếm được tiền thì cái tỷ lệ win rate, ý mình muốn nói cái tỷ lệ win rate thực sự nó không phải rất là cao. Vì như mình đã nói ở trong cái phần đầu video này, ở Việt Nam rất là nhiều bạn kỳ vọng một cái phương pháp giao dịch, một cái chén thánh với cái tỷ lệ thắng nó phải rất là cao, 80-90%. Nhưng mà thực tế ở đây người ta đã giao dịch ở trong một chặng đường rất là dài, và khi mà người ta giao dịch xong thì cái tỷ lệ win rate người ta chỉ 62%. Nếu các bạn chọn theo một kiểu hên xui, tức là các bạn 50-50 thì cái tỷ lệ win rate nó sẽ là 50%, thì cái này là 62%, thì tính ra nó không phải hơn quá là nhiều. Vậy thì cái đáp án và cái bài toán ở đây đấy chính là gì? Và nó có một cái lời khuyên đến ngay từ cái chỉ số này, đấy chính là khi các bạn học một cái phương pháp gì và các bạn theo dõi một cái phương pháp gì, ví dụ như là mình đến thời điểm hiện tại mình vẫn trung thành với những cái đường MA, với RSI, với Price, với MACD, tất cả những cái đấy mình đã phải trải nghiệm qua một cái chặng đường rất là lâu và qua một cái chặng đường rất là dài. Nó không có nghĩa là hôm nay mình học những cái đường MA đó mình cảm thấy nó không đúng, mình bỏ. Những ngày mai mình học cái khác, mình lại thấy nó không đúng, xong mình lại bỏ. Thì cái hành trình các bạn đi tìm chén thánh, đi tìm một cái phương pháp giao dịch nó đúng với toàn bộ những thời điểm khác nhau ở thị trường, cũng như là đúng với toàn bộ những cái công cụ giao dịch khác nhau, bao gồm vàng, dầu, Bitcoin. Tức là gì? Các bạn muốn một cái setup cái đường MA đúng với vàng, cũng một cái setup đấy lại phải đúng với dầu, với một cái setup đấy đúng với Bitcoin, thì câu trả lời nó là không có. Và chúng ta không có một cái phương pháp giao dịch nào với tỷ lệ nó thắng rất là cao. Vậy thì cái ý kiến của bạn khi bạn xem đến cái phần này như thế nào? Theo các bạn thì một cái tỷ lệ win rate bao nhiêu nó là hợp lý, bao nhiêu nó chấp nhận được? Và liệu rằng 62,1% như cái bạn này nó có phải quá là thấp hay không? Hay nó ở cái mức mà đáng thất vọng? Thì các bạn thể comment. Còn đối với mình thì quan điểm của mình từ trước đến nay, cái tỷ lệ win rate khi mà các bạn có một cái tâm lý tốt thì cái tỷ lệ win rate các bạn không cần thắng quá là nhiều, thực sự là như vậy. Vậy thì chúng ta sẽ xem những cái thông số tiếp theo nó là như thế nào. Về cái số lượng lệnh thì bạn này đã giao dịch là 4.274 lệnh trong 5 năm, thì tương ứng với khoảng là 2,5 lệnh một ngày. Và đây là một cái số lệnh nó cũng không phải là quá dài, mà ý là cái số lệnh nó không phải là quá nhiều. Tức là nếu các bạn đánh scalp ấy, thì mỗi ngày mình nghĩ là cái entry của bạn nó có thể sinh ra được nhiều hơn những cái lệnh này rất là nhiều. Vậy thì từ cái kết quả này thì chúng ta thể suy luận ra được rằng bạn này là một cái người đánh theo cái phương pháp mình nghĩ là bạn ấy đánh theo phương pháp là trung hạn nhiều hơn. Tức là mỗi ngày bạn ấy ra vào không có quá là nhiều lệnh, mình cho rằng là như vậy. Và đây cũng sẽ là một cái bài học nữa cho chúng ta, đấy chính là nhiều khi chúng ta cũng không cần phải ra vào quá là nhiều lệnh, mặc dù các bạn ấy scalp đi chăng nữa, nhưng cái thời gian chúng ta có thể là chúng ta để bình tĩnh, chúng ta chờ đợi một cái entry đẹp, để mỗi ngày chúng ta sẽ vào tầm khoảng 2 lệnh đến 3 lệnh một ngày. Mình nghĩ là cũng là phù hợp, nó sẽ phù hợp cho cái việc là tâm lý các bạn nó sẽ thoải mái hơn, phù hợp. Thứ hai, công việc ở ngoài các bạn nó sẽ không bị ảnh hưởng, và đấy là những cái điều mà mình nghĩ là chúng ta cũng có thể là chúng ta nên học hỏi từ cái bạn trader này. 2,5 lệnh một ngày, 2,5 lệnh một ngày, một con số nó không phải quá là nhiều. Và sau đây chúng ta sẽ đi đến những con số mà nó chi tiết và cụ thể hơn. Đấy là đầu tiên chúng ta sẽ đi đến những cái thông số về những cái lệnh long short, tức là những cái lệnh mà bạn ấy mở lệnh buy hay lệnh sell. Thì đối với bạn này thì bạn ấy đã kiếm được là khoảng 8,57 triệu đô tiền lãi khi các bạn mở lệnh buy, và 5,91 đô khi bạn mở một cái lệnh là lệnh sell. Và bạn ý về bản thân bạn ý là bạn cũng thực hiện nhiều cái lệnh long, tức là nhiều cái lệnh buy hơn so với cái lệnh sell. Thì cái kết quả này nó phản ứng đúng được cái hiện trạng thị trường. Nếu các bạn nhìn lại vào trong cái biểu đồ P&L, tức là biểu đồ profit bạn ý, thì xuyên suốt trong khoảng từ năm 2021 thì đấy một thời điểm thị trường nó liên tục nó giữ được cái đà tăng của nó. Và các bạn thì nhìn thấy thêm một cái nữa, đấy chính là cái tỷ lệ lời lỗ của các cái lệnh short lại lớn hơn. Thì ở đây chúng ta sẽ có là 4,01 so với 3,29 của cái lệnh long. Ở đây chúng ta sẽ thấy là profit factor đây này 3,29 và cái này là 4,01. Mặc dù là những cái lệnh short nó mang lại cái lợi nhuận của nó ít hơn so với những cái lệnh long, tức là lệnh sell mang lợi nhuận ít hơn, nhưng cái profit factor của những cái lệnh short lại mang lại cái kết quả nó lớn hơn. Vậy thì ở đây chúng ta có cái gì? Kết hợp với cái biểu đồ P&L chúng ta có thể đưa ra được một cái suy đoán, đấy là cái bạn trader này đang hoạt động cực kỳ hiệu quả trong thời điểm thị trường ở năm 2021 và thời điểm thị trường 2022. Và cái số tiền kiếm được khi mà thị trường nó tăng giá không phải kết quả của sự may mắn, và cái bạn trader này thực sự là giỏi. Và điều này thể hiện được trong những cái thông số như là winning trade và losing trade, tức là giao dịch thắng và giao dịch thua. Cho nên để thấy được là số lệnh
sell mà thắng vượt trội hơn rất nhiều so với cái lệnh sell mà bị thua. 950 so với lại là 444. Các bạn thì nhìn thấy đây, những cái lệnh sell mà bạn ấy thắng chúng ta sẽ thấy được là lệnh sell thắng là 950 và những lệnh sell mà thua thì chỉ là 444. Và những cái lệnh buy bạn ấy thắng là 1704 và lệnh buy bị thua là 1176. Và cái thông số tiếp theo chúng ta có thể nhìn vào, chúng ta có thể dự đoán ra được là đấy thông số về cái lợi nhuận thắng trung bình của một lệnh và cái phần lợi nhuận thua trung bình của một lệnh. Ví dụ như ở đây các bạn sẽ thấy là tổng thì nó sẽ là 5.459 trung bình, mỗi lệnh sẽ khoảng được 5.500 và trung bình mỗi lệnh thua sẽ là khoảng 2.500. Và khi chúng ta lấy hai con số này chúng ta chia nhau, chúng ta sẽ ra được một con số là tỷ lệ RR. Các bạn sẽ thấy là cái tỷ lệ RR của cái bạn này nó sẽ rơi vào tầm là khoảng 21. Vậy thì thực tế như các bạn đã thấy, và cái tâm lý cũng như cái tư duy này nó cũng giống hệt so với những cái tư duy và những cái tâm lý của mình. Và đây là những cái điều mình đã cố gắng, mình đã chia sẻ với mọi người trong rất nhiều video khác nhau của mình. Đấy chính là gì? Mỗi người sẽ có một phong cách đánh khác nhau, miễn là kết quả cuối cùng cho với kết quả có lãi và kết quả cho có lợi. Rất là nhiều các bạn đang đề cao cái việc là các bạn đạt được những cái tỷ lệ RR cao 5R, 10R, thậm chí là 20R. Và mỗi tháng các bạn chỉ vào 1-2 lệnh và các bạn coi như đấy là một cái sự thành công và một cái sự giỏi giang rất là lớn của các bạn. Nhưng mà thực tế như các bạn đã thấy trong trường hợp của các bạn này, cái tỷ lệ RR của bạn ý về bản thân nó chỉ rơi vào khoảng là 21, nó không phải quá là cao, đúng không ạ? Kết quả bạn là gì? Trong một quá trình là dài 3 năm, 5 năm, số tiền bạn vẫn kiếm được một số tiền rất là lớn, 10 triệu đô la Mỹ, đúng không ạ? Vậy thì cái tỷ lệ RR thấp nó chưa phải là một cái điều mà nó sẽ cho các bạn thấy là đây là một cái điều nó sai lầm, hoặc đây là một cái sự nó yếu kém. Vì ở đây mình thấy có rất là nhiều bạn cũng đã comment với mình trong rất là nhiều video khác nhau của mình. Đấy chính là tỷ lệ RR nó chỉ là đạt được khoảng mức là 1,5, 21, nó về tỷ lệ RR quá là kém và quá là thấp. Và phải giỏi thì phải có tỷ lệ RR cao, nhưng mà mình thấy không phải như vậy. Rồi, vậy thì chúng ta sẽ có một cái tỷ lệ tiếp theo nữa, đấy là cái phần trăm average, tức là cái số thua lỗ, phần trăm thua lỗ trung bình, thì cái bạn này sẽ khoảng 5,64%. Và theo những cái gì nhìn thấy thì bạn này một cái bạn mà mình cảm giác là đánh nó cũng khá là chắc tay, khi mà thua lỗ trung bình nó chỉ là khoảng 5,64, nó không đến cái mức drawdown nó quá là nhiều, 10%, 20%, thậm chí 3%. Tức là với những chặng đường dài chúng ta sẽ thấy là kỷ luật là một điều rất là quan trọng. Chúng ta chấp nhận chúng ta thua ít, chúng ta sẽ cơ hội chúng ta sẽ gỡ lại được, còn đừng để bao giờ chúng ta thua một cái lệnh nó quá là to hay là quá là dài. Mình cho rằng là như vậy. Tuy nhiên thì những cái con số nó vẫn luôn đưa ra cho chúng ta được những cái câu chuyện có thật. Khi các bạn nhìn vào cái bảng này, các bạn sẽ thấy có những cái thời điểm bạn ấy vẫn phá vỡ quy tắc, và mình đánh giá là đây là cũng là một trader con người, tức không phải máy móc, thì vẫn có thời điểm chúng ta bị cảm xúc là lấn át. Và chúng ta sẽ nhìn thấy này, cái lệnh lỗ lớn nhất gấp rưỡi so với cái lệnh thắng lớn nhất, tức là 367.000 so với 283.000. Nhiều khi cái lệnh lỗ này vẫn cao hơn rất là nhiều so với cái lệnh lãi, thì chứng tỏ là có những thời điểm người ta cũng vẫn phải gồng, cũng rời stop loss, cũng thậm chí là bỏ stop loss sau đến cái mức là không thể chấp nhận được thì người ta phải cắt cái lệnh đấy. Và điều này mình thấy là một cái điều cũng bình thường, nói thật là phải như vậy, bởi vì chúng ta là con người nên chúng ta không bao giờ chúng ta tránh được khỏi những tình huống như thế. Tuy nhiên chúng ta sẽ phải chấp nhận một cái điều đấy, chính là nó sẽ mang lại cái rủi ro nếu cái điều này nó xảy ra, nó lặp đi lặp lại một cách nó liên tục, và các bạn sẽ cần phải lưu tâm về cái điều này. Và những cái thông số tiếp theo nữa chúng ta để nhìn thấy đấy là với cái mà lệnh thắng lớn nhất thì nó sẽ chỉ chiếm khoảng 1,96% trong tổng số lợi nhuận của bạn ý. Nhưng đối với cái lệnh thua nó sẽ chiếm 8,98%, thì chứng tỏ là cái lệnh thua này là một cái lệnh thua rất là nghiêm trọng, chứ không phải một lệnh thua bình thường. Và cái lệnh thắng này nhiều khi nó chỉ là một cái lệnh thắng nho nhỏ. Đó. Vậy chúng ta đã nhìn thấy được một cái sự thật, thì chính là về trader ai cũng sẽ có những cái lúc mà vấp ngã, ai cũng sẽ có những cái lúc mà chúng ta bị rủi ro. Đấy cái điều chúng ta phải đối mặt. Còn sau quá trình đấy là cái hành trình cho vực lại cái tài khoản, hành trình cho vực lại tâm lý, hành trình cho vực lại những cái sai lầm chúng ta, thì cái điều mình nghĩ là không tránh khỏi. Và khi mà chúng ta nói chuyện với nhau, mình nghĩ là chúng ta nên nhìn vào những cái mặt sáng của nhau. Còn mình thấy có rất là nhiều bạn ở trên thị trường này, các bạn chỉ chăm các bạn nhìn vào. Ví dụ mình kể luôn câu chuyện của mình. Ví dụ trước đây mình đánh những cái lệnh mà mình ví dụ khoảng 10 pip, 15 pip mình chốt, thậm chí 12 pip mình chốt, thì có rất là nhiều bạn đã lấy cái câu chuyện này nói đi nói lại rất là nhiều lần, cho tận thời điểm hiện tại khi mình đã phân tích vàng, phân tích dầu, phân tích US 30 rất là tốt, mình gồng được 100 pip, 200 pip, 300 pip, thì gần như các bạn không bao giờ các bạn nhắc đến chuyện đấy, các bạn sẽ nhắc đến câu chuyện hồi xưa mình đánh 10 pip, 12 pip mình chốt, đúng không ạ?
Đấy là cái điều mình thấy không công bằng, và mình thấy một cái điều mà mình cảm thấy là thực tế khi các bạn nhìn ra cái lịch sử giao dịch những tài khoản khác, ai sẽ có những lúc mà người ta bị sa chân. Đấy là cái điều chúng ta sẽ phải chấp nhận thôi. Và bản thân với các bạn, mình nghĩ là trong quá trình giao dịch các bạn thì các bạn cũng sẽ gặp phải những tình huống đấy. Cuối cùng cái thông số cũng nói lên một phần cái sự tạm gọi là pro của tài khoản này đi. Đấy, tổng số những cái lệnh win thông và những cái lệnh thua thông. Thì ở đây các bạn thì có thông là 18 lệnh liên tục và thua thông là 10 lệnh liên tục. Thì đây là kết quả mình thấy khá là hay, và mình cho rằng đấy, kết quả này nó thể hiện qua việc có thể bạn nhồi lệnh 18 lệnh liên tục, hoặc là về bản thân bạn rất là giỏi đến 18 lệnh tách biệt nhau và 10 lệnh này nó thắng ở trong một loạt. Thì đối với mình thì cái việc mà thắng thông hay thua thông thì nó không có thể hiện quá là nhiều về cái đẳng cấp. Mình chỉ đánh giá được là có trong cái giai đoạn là thị trường nó đi đúng theo xu hướng, chúng ta có thể nhồi lệnh và chúng ta sẽ ăn được toàn bộ những cái chuỗi lệnh đó. Đấy là cái điều mình ghi nhận về cái tài khoản này. Vậy thì để tổng kết lại đối với cái tài khoản này, chúng ta sẽ có những cái nhận xét như thế nào? Thứ nhất là về tỷ lệ win rate. Như mình đã nói ở trong cái phần trước đây, thì cái tỷ lệ win rate chúng ta sẽ không cần phải ở cái mức mà quá là xuất sắc 80 thậm chí 90% như chúng ta đang kỳ vọng, và chúng ta đang mong một cái mức nó rất là khó để chúng ta đạt được. Bởi khi các bạn đặt ra cái mức đấy thì gần như sẽ áp lực lên các bạn rất là lớn, và các bạn cứ loay hoay trong vòng xoáy đi tìm một cái phương pháp giao dịch nó phù hợp cho tất cả những cái giai đoạn thị trường, thì chắc chắn các bạn sẽ không tìm được. Thứ hai nữa là gì? Cái số lượng lệnh các bạn vào mỗi ngày thì nhiều khi cho sẽ không cần vào quá là nhiều lệnh, cho duy trì mức khoảng 2 lệnh rưỡi đến 3 lệnh một ngày, mình nghĩ là ok. Thứ ba, với tỷ lệ win rate chúng ta không cần kỳ vọng tỷ lệ win rate mà mình nghĩ là quá là cao, mức là 10R, 20R. Ý chỉ cần duy trì tối thiểu phần 1,5 đến 2R là ok. Còn cuối cùng nữa là chúng ta cũng cần phải quản lý vốn tốt. Mỗi cái lệnh thua chúng ta sẽ chấp nhận. Đâu vậy có những lúc chúng ta sa chân, và chúng ta sẽ chấp nhận được là những cái lệnh thua sẽ thua chỉ khoảng 5% tài khoản, đừng để nó thua nhiều hơn. Vậy thì đây là những cái điều mà chúng ta có thể nhìn thấy từ lịch sử giao dịch của một cái bạn trader rất là trẻ, 24 tuổi, 25 tuổi, bạn kiếm được 10 triệu đô trong khoảng thời gian rất là ngắn. 10 triệu đô là con số thực sự rất là lớn, nó lên đến tầm khoảng 200 mấy chục tỷ tiền Việt, là một con số rất là lớn. Và qua cái case study này có rất là nhiều điều chúng ta có thể học hỏi, và rất nhiều điều chúng ta có thể là trao đổi, cũng như chúng ta có thể tâm sự với nhau. Và có rất là nhiều bạn cũng gửi cái lời chúc mừng, cũng như là rất nhiều người gửi đến cái lời mà chia vui đến cái bạn Jack Kellogg này trên Twitter. Vậy thì cái ý tưởng của các bạn về cái tài khoản này, cũng như là cái kinh nghiệm, cũng như là cái kết quả giao dịch của bạn này, thì các bạn thấy như thế nào? Liệu bạn phải trader giỏi? Liệu bạn phải trader tốt? Liệu rằng chúng có nên phân tích, chúng nên học hỏi theo những cái bạn này hay không? Hay chúng sẽ đánh giá theo những cái hướng khác và theo những con người khác? Mình rất là mong sẽ nhận được những ý kiến của bạn góp ý về cái trường hợp này. Tất cả thì chỉ mong một mục đích duy nhất, chúng sẽ có thêm nhiều góc nhìn tốt hơn về thị trường, chúng sẽ có thêm nhiều những cái nhận định, chúng sẽ tốt hơn về việc là chúng nên làm gì ở trên thị trường này. Và đó là những cái điều mình muốn chia sẻ với mọi người trong video ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau.